phần làm lễ tổ tiên ông bà và làm lễ lại họ đã xong. Bây giờ tôi xin nhường quyền lại cho đại diện nhà gái hướng dẫn cho chú rể làm lễ ra mắt quý ông. Còn hiện tiền, xin kính mời. Hôm nay tôi xin thay mặt cho nhà gái để diện lễ cho chú rể là đem biểu ra mắt ông bà, chú bác, cậu dưỡng và cha mẹ bên vợ. Thì trước hết tôi xin trân trọng giới thiệu với cháu rể ở đây. Đây là vợ bác, cũng là bạn chất nghĩa. Bao giờ trước hết con chân chung rượu mà ông hai và mời mấy bác. Thiên, bưng cho Thiên nữa cho bác. Cậu nữa. Bà dân với anh hai tôi. Còn ai nữa? Xin thay mặt cho họ nhà gái để tiếp theo là phần dẫn lễ cho cháu rể nó ra mắt là bà, rồi bác dâu, vợ dâu, tiến đâu, vợ cô, gì. Trước hết thì mời bà, hai bà là em của ông nội đó nha. Còn đưa hai bà đó, hai người ông nội đó. Cháu kìa nó giúp vợ đi về bản đó. Cầu chúc cho hai cháu năm năm hạnh phúc. Còn xa xáo là không chịu đâu. Đó là cũng như là lớn lớn qua loa mà lại nó là thật lòng. Về phần dẫn lễ ra mắt của cháu rể thì coi như cái ông cũng đã chế điều bảy gì đó rồi ha, hai bà nó chế luôn ha, rồi con xá vào khai hai xá lại đình ơi, chứ không phải là cái lại là lại gì mẹ là phải lại hai lại là hoàng tư đã đi mua chiếc giá cho chồng đền ơn cha mẹ xong rồi ơi phải lại này nghiêm túc mặc dù để lấy chung là phải lại hai bà đã sao thánh thần cha mẹ thành công sinh thành những dụng cái ngày báo hiếu ngày hôm nay trang rễ phải dân người để mời thầy ta thành một bên để là chứng kiến cho con rể hôm nay bảo chúc cho con mình được trăm năm hạnh phúc trước hết thì dân thầy ta trước. Hồng
thầm mơ được ngày lớn sẽ qua. Thương em nớt na xinh xinh, thương anh biết lo tương lai. Tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta. Khi mai khoe sắc đón xuân là ngày hai đưa đến. Nam nữ đến trước là đưa cháu nó về nhà chồng, sao cho biết nhà của quê chồng của cháu, và sao dùng với họ nhà trai một buổi tiệc thân mật và kính trình. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa. Đường đi tuy khó không xa, đường về trong tiếng hoa. Chồng từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa. Đường đi tuy có không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nàng đường luôn hạnh phúc, bên người chồng yêu mặn mà. Chàng tình xuân đậm đà, ngọt nhà nồng ngát hương hoa. Nay chim đã sơ lầm, tình ta nên duyên vợ chồng. Từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp nồng. Từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương yêu tình, quê hương xinh xinh, quê hương. Trắng xanh vàng tím đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre. Khăn màu son này áo màu vàng, ơi bà con đến xem mùa cưới. Chân hai công nỉ tay dù hồng, lâu thật lâu mới có được một ngày vui.
đến xem mùa cưới. Chân hai cung nịnh, tay dù hồng, lâu thật lâu mới có được một ngày vui. Em xin đưa anh về, về quê hương yêu dấu. Em xin đưa anh về, về quê hương tuyệt trần. Đèn trăng treo tút trên cao, ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón, bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Yeah.
thưa quý ông, xin mời quý ông dùng đôi chung rượu, dùng đôi miếng trầu. Hôm nay là ngày